em đang ngồi trên xe VinFast VF3 này. Đang đi giữa đường thì xe chết máy. Đây ạ. Các bác mà có tiền, có một ít tiền đấy, thôi thì các bác cố vay thêm ngân hàng mà mua xe tử tế mà đi nhá. Chứ đi xe như này nguy hiểm cực kỳ luôn. Đây em gạt cần cho các bác này. Em đạp phanh gạt đê cho các bác nhưng xe không hề di chuyển được này. Lùi lại cũng không lùi được luôn này. Đó, giờ cứ đứng yên chết máy như này thôi, chờ cứu hộ, đứng giữa đường. Khổ lắm thôi ạ. Đây ạ. Gạt cần để đi để tiến này không được này. Xe không hề di chuyển. Đây, nhấn lùi cũng không lùi được. Giờ không biết làm sao với cái xe này luôn. Giờ là bên cứu hộ họ đến họ đưa xe về hãng để kiểm tra nhé mọi người.